Hello, hello. Rồi, xin chào tất cả mọi người và xin được giới thiệu tí xíu về bản thân mình. Mình họ tên đầy đủ là Đặng Thiên Phong, công việc hiện tại là trưởng ngành quan hệ công chúng của trường Cao đẳng Văn lang Sài Gòn. Mình là thành viên Hội Nhà văn Thành phố Hồ Chí Minh, đồng thời còn là ủy viên ban chấp hành Hội Quảng cáo Thành phố Hồ Chí Minh, và rất là mong là trên hành trình của mình có thể tiệm cận được một chút với những người trẻ, những người tuyệt vời, những người luôn nghĩ rằng mình còn trẻ đang ngồi dưới đây. Và mình tin rằng là đâu đấy trên chặng hành trình chung này chúng ta sẽ có với nhau một vài những cái vết son, điểm chạm để mà mình bỏ túi mang về tí xíu nữa khi mà chúng ta qua hết 5 phần ha. Đầu tiên thì mình sẽ chia sẻ về cái hành trình viết cho chính mình trước. Nhưng mà trước khi mà mình chia sẻ thì mình muốn nghe lại từ phía tất cả mọi người. Cho Phong hỏi là khái niệm viết nhật ký bây giờ nó có còn quen thuộc với tất cả các anh chị ở đây không ạ? Ai còn viết nhật ký đâu, cho Phong xin cánh tay. Nói thiệt nha, thiệt bụng nha. Dạ, đằng xa thì nhiều hơn, nhưng mà đa số là không có viết nhật ký. Nhưng mà bây giờ mình sẽ tái định nghĩa lại cái câu chuyện viết nhật ký. Ngày xưa viết nhật ký theo cái thời của bọn mình á, thời 9X, 8X từ cuối á, thì là lấy cuốn sổ ra, buồn vui hay là có những cái vấn đề gì mình sẽ viết vào. Nhưng mà bây giờ các bạn trẻ số hóa nó. Bạn sẽ viết nhật ký bằng điện thoại của bạn đúng không ạ? Story của bạn nè, những cái dòng trạng thái, đi chơi ở đâu, ăn gì, hay là bây giờ mình thấy sinh viên mình có lóc kẹt. Ai đây có xài đâu cho em coi với. Đông hơn hẳn đúng không? Các bạn cũng đang viết nhật ký đó thưa các bạn. Ngày xưa bản thân mình viết nhật ký là bởi vì mình có rất là nhiều câu chuyện không có kể được với ai hết. Một cậu bé 13 tuổi, gia đình ly tan và mình không có bạn, và mình quyết định chọn nhật ký làm bạn. Mình cứ nghĩ đó là một cái gì đấy nó liên quan tới tính cách của mình. Nhưng mình không ngờ rằng chính thói quen đó mãi về 11 năm trước thì lại biến thành một thứ gì đó hay ho. Cụ thể là chuyện tình yêu. Nhìn vậy thôi chứ mình cũng biết yêu sớm lắm, 20 mấy tuổi. Hỏi mấy bạn chứ có ai ở đây từng yêu đơn phương chưa? Bạn yêu đơn phương đúng không? Vậy thì thử coi là bạn có phá kỷ lục của tôi hay không. Có ai ở đây từng yêu đơn phương một người 4 năm mà không nói ra không? Ồ, có người hơn luôn hả? Mấy bạn với được mấy 7 năm, 8 năm. Mấy bạn nhiêu tuổi mà yêu đơn phương dữ vậy? Dạ, mình thì tới 4 năm là mình hết chịu nổi rồi. Trong 4 năm đó là mình viết rất nhiều trong cuốn sổ của mình. Mình viết mà cái cuốn đó là cái cuốn ngày xưa cũng không được mà là một cuốn nhật ký đẹp đẹp nữa. Đó là cái cuốn tập lãnh thưởng, to 200 trang. Viết vô, xong rồi một ngày đẹp trời mình làm MC cho một cái hội sách của các tác giả rất là nổi tiếng thời bấy giờ. Và mình hỏi các anh chị rằng là làm sao để mà mình có thể biến những cái suy nghĩ, tâm tư, tình cảm của mình thành một quyển sách. Thì các anh chị nói rằng là em cứ viết thôi, đơn giản là mình viết. Và lúc đó mình cũng bạo gan gửi cái bản thảo viết tay đó về cho 7 đơn vị nhà xuất bản và bị từ chối 7 lần. Ấy vậy mà tới lần thứ 8 ta nói có đơn vị phản hồi. Và sau khi phản hồi chỉnh sửa thêm chắc cũng phải 6 đến 7 tháng nữa thì cuốn sách đầu tiên mang tên Người là ai trong đời chính thức phát hành. Và các bạn biết một điều gì không? Cái người mà mình đơn phương nhận được cuốn sách đó, mở ra đọc, ôi nào là những cái kỷ niệm đạp xe cùng nhau, nào là những cái kỷ niệm mà đi ăn, đi uống, đi chơi. Một cái hành động vô tình của người ta thôi cũng khiến mình tưởng tượng đó là người ta có cảm xúc ngược lại với mình. Mấy bạn yêu đơn phương chắc hiểu mà đúng không? Và người ta quyết định nghỉ chơi với mình. Nhưng mà tôi nói thiệt, thà người ta cho mình một cái sự lựa chọn, tức là họ đóng cửa lại với mình luôn, xong rồi tôi lại có một cái cánh cửa mới mở ra. Đó là cái quyển sách đầu tiên, Đứa con tinh thần đầu tiên. Và cho tới lúc đó thì mình mới biết rằng là một cái người Phong học chuyên lý từ lớp 6 tới đại học cũng là chuyên lý luôn, mà bây giờ chuyển hướng viết văn thì nghe hơi lạ ha. Thì mình mới nói là một đứa chuyên khoa học tự nhiên như mình đâu đấy cũng có một chút gì đấy chạm ngõ văn chương nhờ vào cái hành trình thích viết thôi. Và mình về sau này khi mà tìm hiểu về tâm lý học, bởi vì mình lấy bằng thạc sĩ về tâm lý, thì mình mới biết rằng là nó là cái nhu cầu mà mỗi người ở đây chúng ta sẽ phải dần dà tìm ra. Ở đây có ai biết về tháp nhu cầu của Maslow mà? Thôi tóm sơ cho mấy anh chị chưa biết ha. Tháp Maslow nó giống như là mình đi leo núi vậy á. Leo tầng đầu tiên đó là những nhu cầu về mặt sinh lý, ăn uống ngủ nghỉ ha. Leo tiếp thì là nhu cầu về mặt an toàn, nhu cầu về mặt xã hội, nhu cầu về mặt thuộc về
Và cuối cùng là nhu cầu về mặt thể hiện. Thì cậu bé 13 tuổi thời điểm đó, thưa các bạn, lúc mà ăn chưa no lo chưa tới á, thì đơn giản viết lách lúc này là một cái điều gì đấy nó thuộc dạng bản năng. Nó là thứ mà mình buồn quá, mình không biết nói với ai thì mình viết cho cuốn sổ của mình. Cho tới bây giờ thì khi đã có 12 tác phẩm thì viết lách bây giờ đã là một hành trình chứng minh rằng là bản thân mình đã đạt được một cái điều gì đấy, bởi vì mình không bỏ cuộc, bởi vì mình dám sống thật và đối diện với cảm xúc của chính mình. Và nhân đây thì mình cũng xin được cảm ơn 14 năm viết lách, kể từ lần đầu tiên để dành cái cuốn nhật ký tình yêu đó bằng 4 câu thơ. 4.000 ngày đã đi qua, mực xanh khô nhưng tim còn nóng đỏ. Không lần tôi dám chắc mình đúng, nhưng tôi chắc mình thật. Một dòng chữ nhỏ, một người đọc cũng sẽ trở thành vũ trụ. 5 phút mỗi ngày viết, cả cuộc đời dần hiện lên. Hành trình 11 năm bắt đầu cho cái chuỗi ngày trở thành một nhà văn như hiện tại không hề khó nhưng cũng không hề đơn giản. Nó có rất là nhiều thứ mà mình cứ băn khoăn. Cái tuổi 13 á, cái tuổi mà mình bắt đầu chọn nhật ký làm bạn á, là những năm tháng đầu của tuổi dậy thì. Viết lúc đó cũng giống như một cái bản năng sinh tồn về mặt cảm xúc vậy. Lúc đó cô đơn thì viết. Lúc đó bản thân mình nó cũng có những sự thay đổi về mặt nội tâm. Nhưng thời đó thì mình không có smartphone, không có điện thoại di động, và mình chọn viết giống như một cách để mà mình tự chữa lành. Rồi song song thì mình tới cái hoạt động xã hội, là lúc mà mình bắt đầu mình nhận ra rằng là mình bắt đầu kiếm được, mình hay gọi là gì ta, bộ lạc. Các bạn có bao giờ cảm thấy kết nối với một cái nhóm người nào đó mà mình khùng, mình điên, mình quậy phá kiểu gì tụi nó cũng trôi với mình không? Mấy bạn nào có đang ở trong những cái bộ lạc giống vậy không? Có ai đang làm tù trưởng bộ lạc đó không? Cũng dữ lắm ha. Thì thời điểm đó mình bắt đầu mình biết được nơi mình thuộc về, mình có cái sự kết nối với mặt xã hội. Và thời điểm đó mình nói thiệt, những người đầu tiên đọc bản thảo của mình nó cười vô mặt mình, nói trời đất ơi, viết ba cái này cũng đem ra cho người ta đọc. Và thưa các bạn, những thành viên trong bộ lạc của mình là những người đầu tiên sở hữu sách và là những khán giả trung thành nhất của mình tính tới tận bây giờ. Những người có thể hơi dìm dập các bạn khi mà các bạn muốn làm một cái điều gì đấy phi thường, nhưng mà luôn luôn ủng hộ các bạn và sẵn sàng đứng trước mặt các bạn để bảo vệ. Và tôi tin rằng các bạn nên có một bộ lạc để thuộc về. Và ngày hôm nay trong khoảnh khắc này chúng ta là một bộ lạc. Và cuối cùng là cái nhu cầu trong việc lan tỏa thể hiện bản thân. Thì tới khi mà mình nhận ra rằng là mình có thể tác động tới rất nhiều người trẻ. Thời điểm đó mình đi bơi với cá mập. Cá mập, voi. Cá mập voi là con cá mập nhưng nó bự và nó ăn sinh vật phù du giống cá voi, nên gọi là cá mập voi, whale shark á, ở bên Philippines á. Thì mình thấy mình nhỏ bé quá và mình viết một cái cuốn sách để mình nói với thế giới rằng là mình sẽ muốn bơi ra khỏi vùng an toàn của mình. Chậm vía sao cuốn đó bestseller, mấy chục ngàn bản phát hành. Và mình nhận ra rằng là viết bây giờ không phải là chuyện của cá nhân mình nữa, mà nó phải là cầu nối để những người trẻ, hoặc là những người vẫn luôn nghĩ rằng mình trẻ, họ sẽ phải được chạm và được thể hiện. Và các bạn biết không, mình nhận được rất nhiều những phản hồi, những bình luận ở trên mạng, thương cũng có mà ít thương hơn cũng có, và họ tự hào khi được sở hữu quyển sách của mình, và đó là cái niềm hạnh phúc nhất. Và mình tin rằng trong hành trình nào của mỗi con người đâu đấy, khi mà mình bắt đầu mình trưởng thành, mình thành công, mình luôn muốn một ngày nào đó có thể kết nối và giúp đỡ được nhiều người hơn. Đó là cái đỉnh cao nhất của tháp nhu cầu Maslow này. Và sau nhiều năm nghiêm túc viết thì tới tận bây giờ mình định hình mình ở vai trò là một nhà văn. Và mình vào hội nhà văn và mình luôn nói với mọi người rằng là mình định danh nhà văn trở thành một cái thương hiệu cá nhân. Và mình sẽ ngẩng cao đầu tự hào nói với tất cả mọi người rằng là viết đã nâng đỡ cuộc đời mình, và mỗi ngày mình đều đang làm điều gì đó có ý nghĩa hơn. Cái phần đầu tiên là cái hành trình chuyển hóa của chính mình. Cái phần thứ hai mình chia sẻ đó là viết giúp mình chuyển hóa những cái trải nghiệm đau thương trở thành một cái động lực sức mạnh. Cho Phong hỏi là dưới đây có ai là fan của Harry Potter không? Khi mà mình đọc cuốn sách của J.K. Rowling thì mình bắt đầu tìm hiểu ra
về một cái hành trình mang tên là hành trình anh hùng. Và cái hành trình này thì nó giống như cái việc mà mấy bạn có nhớ Harry Potter cái lúc mà bị bác Harry đập cửa ra, xong rồi một cái ông khổng lồ xuất hiện, xong rồi bạn nhỏ đó trong lần sinh nhật thứ 11 của mình phải lựa chọn với việc là ở lại cái nhà của dì Dượng hay là đi cùng với cái ông bự bự lông lá rồi không biết ổng là ai rồi phép thuật. Nếu là các bạn chọn cái nào? Chắc đi với người lạ hả? Ba mẹ dạy vậy hả? Nhưng mà thực ra là có khi tụi mình bây giờ gan hơn ha. Rõ ràng là giữa việc lựa chọn một cái gì đấy nó an toàn nhưng mà nó nhàm chán, có khi nó bức bối, và một cái điều gì đấy thú vị, thì có khi mình muốn bước chân vào cái vùng đó hơn. Và khi mình bước vào rồi thì mình thấy rằng là nó không đơn giản như mình tưởng, suýt chết bao nhiêu lần. Và rõ ràng khi vào trong đó cũng phải có bộ lạc của mình thì Harry mới vượt qua rất là nhiều những cái thử thách. Các bạn cũng giống vậy, mỗi ngày thức dậy mình giống như mình bước vào một cuộc hành trình siêu anh hùng vậy. Mình bước vào, ví dụ như mỗi sáng mình bước ra khỏi cửa không biết bước chân phải hay chân trái, tự nhiên dắt cái xe ra bánh xe bể. Thế là các bạn đứng giữa hai quyết định, một là kiếm chỗ giá, hai đi Grab cũng được, hay là mấy bạn sẽ ở nhà luôn nghỉ học. Đó là lựa chọn của các bạn. Và nếu như mình vượt qua được thách thức đó, có thể nó nho nhỏ thôi, mình đến trường đúng giờ, mình làm một cái điều gì đấy, thì tự nhiên mình cũng cảm thấy rằng là mình thành công nhỏ nhỏ. Bản thân mình khi mà học tập về cái hành trình siêu anh hùng này, mình thấy rằng là mình sẽ trưởng thành hơn rất nhiều khi mà mình bắt đầu vượt qua được những cái ải nó nặng nề hơn. Và lấy cảm hứng từ nguồn đó, mình bắt đầu sinh ra cuốn sách thứ 12, Hành trình Tarot, cuộc phiêu lưu của cá mập voi. Có ai đam mê Tarot không? Ít quá vậy hả? Vậy chắc không biết cuốn này rồi. Cuốn này thì mình cũng xin mượn, mình cũng lấy từ cái hành trình anh hùng, và mình chọn nhân vật chính là một chú cá mập voi tên Harry, cũng bơi ra ngoài đại dương và trải qua rất là nhiều thứ, cũng kết bạn nè, cũng gặp khó khăn nè, và cuối cùng thì cậu ấy tìm được chính mình khi mà cậu ấy trở thành một chú cá khổng lồ. Và cái hành trình này nó còn chạm tới những điều tuyệt vời hơn nữa, đó là cuốn sách này là cuốn sách được chuyển thể thành sách chữ nổi đầu tiên của Việt Nam dành cho các bạn nhỏ bị khiếm thị của trường Trung học phổ thông Nguyễn Đình Chiểu. Và tới bây giờ thì mình mới biết rằng là cái hành trình viết của mình nó không chỉ là tạo ra những sự kết nối, mà nó còn phải được nâng cấp lên. Nó phải là cầu nối cho mình và những người cần nó. Mình đang bắt đầu thôi, nhưng thực sự với các bạn là khó quá. Học tiếng Anh với mình đã là một cái điều gì đó khó khăn rồi. Xong rồi bây giờ khi mà mình học chữ nổi mình rờ chữ như nè, học bảng chữ cái, bây giờ mình học bao nhiêu lâu chưa xong được. Mình hiểu rằng đây vẫn là một cái thách thức cho mình, nhưng mình tin rằng là nếu như mà mình muốn thì mình vẫn sẽ cố gắng mình thực hiện nó. Và các bạn biết không, mình hiện tại công việc chính luôn, theo đuổi gần 4 năm nay, mình tiền thân là giáo viên dạy lý cấp 3. Nhưng sau đó thì mình làm nghệ thuật và bây giờ quay trở lại công việc giảng dạy với cái bậc học cao hơn. Thì với vai trò là một người giảng viên thì mình có rất là nhiều sự kết nối với sinh viên mình. Và mỗi lần sinh viên mình gặp vấn đề thì mình hay hỏi bạn một câu thôi là tại sao? Rất là nhiều bạn khi gặp vấn đề sẽ kiếm ngay giờ mình làm cái gì để giải quyết vấn đề này. Và mình nhớ hoài bài học này mình học lúc mình cũng có chưa tròn 20 tuổi. Nó là mô hình Golden Circle mà mình được coi trên TED Talk cũng rất là lâu rồi, và tới tận bây giờ nó vẫn nằm trong bài giảng, trong cái định vị bản thân mình. Mình luôn bắt đầu với câu hỏi là tại sao đầu tiên. Tại sao? Thí dụ như mình chưa đạt được điều gì đó, mình sẽ hỏi là tại sao mình chưa đạt được điều đó. Hoặc là khi mình muốn làm một điều gì đấy, mình sẽ hỏi là tại sao mình muốn làm điều đó. Và khi mà chạm được tới cái câu chuyện cốt lõi rồi thì mình tin rằng là những cái hành động sau đó nó sẽ phụ thuộc và nó sẽ ảnh hưởng tới nhiều người hơn, hoặc là tới bản thân mình mạnh mẽ hơn. Và nếu mà được cho các bạn một cái lời khuyên thì mình vẫn sẽ đưa ra cho các bạn lời khuyên là thử đặt câu hỏi tại sao trước khi đặt câu hỏi cái gì. Và lúc mà mình viết một cuốn sách thứ 7 của mình, cũng là một cuốn cũng may mắn là nhận được nhiều sự yêu thích, mang tên là Sống như trái dứa. Thì mình có cùng với các bạn sinh viên của mình sáng tác một bài hát. Và mình với các bạn sinh viên mình ngay lập tức là thầy ơi giờ viết cái gì đây thầy? Thầy nói là tư duy lại, tại sao mình viết bài hát này?
Bởi vì quyển sách Sống Như Trái Dứa có thể nó chạm được tới một vài những bạn yêu sách, nhưng mà bài hát Sống Như Trái Dứa có khi nó sẽ chạm tới một số các bạn yêu rap. Bởi vì mình cũng tin rằng là mình muốn cho giá trị của mình nó được lan tỏa nhiều hơn thì mình phải tìm ra những cái phương án nó phù hợp để nó có thể chạm được tới nhiều những giá trị hơn. Trái dứa chỉ là một cái hình tượng của một người trẻ với một cái vẻ ngoài có thể là gai góc xù xì, nhưng bên trong là một cái ruột rất là vàng óng ánh. Và mình chỉ muốn chia sẻ một thông điệp thôi: vương miện trên đầu tâm vàng ống, khoác áo ngàn mắt sống thông dong. Và đó là thông điệp mình muốn gửi tới các bạn trong cái buổi nói chuyện ngày hôm nay. Cảm ơn người rất là nhiều.